Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một loại bánh được tạo hình từ khuôn bánh trung thu. Tuần này Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh mà không cần đường, không cần trứng, không cần bột, cũng không cần lò nướng. Mà thành phẩm thì vừa ngon, vừa đẹp, mà tốt cho sức khỏe vì không có quá nhiều chất ngọt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm bánh này, trước tiên Hana sử dụng 250g đậu xanh ca. Sau khi vo thật là sạch thì mình sẽ cho vào thau. Thêm vào 1 lít nước ấm, khuấy đều và mình sẽ để khoảng 2 tiếng cho đậu xanh nở. Sau 2 tiếng thì mình sẽ đem đậu vo lại một lần nữa cho thật là sạch. Sau đó mình sẽ cho vào sửng và đem đi hấp. Để tạo hình trứng muối, Hana sử dụng 60g bí đỏ, mình sẽ đem cắt nhỏ. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng 50g cũng được. Vì Hana còn bao nhiêu thì Hana sử dụng bấy nhiêu. Sau đó mình sẽ cho bí vào một cái chén nhỏ, cho vào hấp chung với đậu xanh. Mình sẽ hấp đậu khoảng 30 phút hoặc cho tới khi đậu nở mềm thì mình tắt bếp. Trong khi bí và đậu vẫn còn nóng ấm thì mình sẽ đem bí đi nghiền mịn qua rây. Và để qua một bên. Phần đậu xanh thì mình sẽ đem xay cho thật là mịn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng máy xay sinh tố, mình có thể thêm một xíu nước vào cho dễ xay. Và thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối cho vị bánh được đậm đà. Sau khi xay đậu xong thì mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp ở lửa vừa và nhỏ, cho vào 80g bơ thực vật. Mình sẽ đun chảy phần bơ này lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không ăn chay, mình có thể sử dụng bơ bình thường cũng được. Sau đó cho hết phần đậu xanh vào xào đều khoảng 5 phút. Sau khi bơ và đậu thật là hòa quyện thì mình sẽ cho vào 80g mật ong. Phần mật ong này cô bác, anh chị và các bạn có thể gia giảm tùy theo độ ngọt của gia đình mình. Về phần Hana thì Hana cảm thấy rất là vừa ăn. Phần này mình chỉ cần trộn đều mật ong và đậu xanh thật là hòa quyện, sau đó mình sẽ tắt bếp. Đậu xanh sau khi nấu xong thì mình có thể nắm lại thành viên. Nếu thấy khô quá, cô bác, anh chị và các bạn có thể thêm một xíu nước nóng vào và trộn đều. Cho đậu ra ngoài tô và đậy kín lại để giữ ấm. Mình sẽ chừa lại trong chảo khoảng 50g đậu xanh. Cho chảo đậu xanh trở lại bếp ở lửa vừa và nhỏ. Thêm phần bí đỏ nghiền mịn lúc nãy vào, trộn đều.
Để phần đậu này được dẻo mịn và dễ tạo hình thì Hana sẽ thêm vào 1/2 muỗng cà phê tinh bột bắp. Tiếp tục đảo đều ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp đặc lại, không dính tay là được. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình làm giống như mình xên nhân bánh trung thu bình thường. Sau đó cho phần đậu bí này ra qua chén và để nguội khoảng 5 phút. Sau 5 phút thì mình sẽ chia đều ra khoảng 5g trên một viên. Với nguyên liệu này, Hana làm được khoảng 11 cái bánh. Tiếp theo, mình sẽ đi tạo hình nhân bánh. Hana sử dụng khoảng 15g đậu xanh. Mình sẽ bóp cho đậu thật là dẻ chặt và tạo hình thành một cái chén nhỏ. Cho phần trứng giã vào, túm tròn lại. Sau khi tạo hình xong, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ bọc kín lại để tránh đậu bị khô. Để làm phần vỏ bánh thì phần đậu xanh còn lại, Hana thêm vào 1 muỗng cà phê bột trà xanh, dùng tay nhồi cho hỗn hợp thật là đều. Sau khi chuẩn bị xong các nguyên liệu thì mình sẽ đi tạo hình. Hana sử dụng phần bột bắp để áo khuôn. Để tạo hình bánh thì Hana sử dụng khoảng 30g đậu. Mình cũng dùng tay ép chặt đậu lại. Sau đó thì mình tạo hình giống như cách Hana đang làm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thấy đậu khô quá, dễ bị nứt gãy, thì mình có thể cho vào khoảng 1 tới 2 muỗng canh nước nóng và trộn đều. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ tạo hình thành quả trứng thì một chút mình cho vào khuôn rất là dễ. Áo một lớp mỏng bột bắp. Phần khuôn thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ áo thêm một lớp bột bắp bên ngoài để chống dính. Để tránh lớp bột áo bên ngoài dày quá, nhìn bánh không được đẹp, mình có thể sử dụng cọ để quét bột. Bánh sau khi tạo hình xong, để ngon hơn thì cô bác, anh chị và các bạn mình cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng trước khi dùng. Với cách tạo hình này thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ có một chiếc bánh với 3 lớp: màu xanh, màu vàng của đậu xanh và màu cam của bí đỏ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích cách tạo hình này, mình có thể cắt bánh ra và tạo hình lại thì mình sẽ có một chiếc bánh nhiều màu sắc, trông rất là đẹp. Vậy là chỉ cần vài nguyên liệu đơn giản là cô bác, anh chị và các bạn có thêm một kiểu bánh trung thu vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình.
Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn trên kênh Cooking with Hana Phùng vào thứ 6 và trên kênh Món ngon cùng Hana Phùng vào thứ 3. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau.